Kênh chia sẻ tri thức thân ái được kính chào quý vị và các bạn. Bài viết hôm nay mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe. Tuổi Giáp Tý gặp năm Giáp Thìn, tốt xấu ra sao? Giáp Tý là năm 1984, còn Giáp Thìn là năm 2024. Chúng ta nên nhớ năm Giáp Thìn nó khác với tuổi Giáp Thìn nha. Còn tuổi Giáp Tý nó sẽ khác với năm Giáp Tý. Ở đây chúng ta đang nói về cái tuổi của người Giáp Tý khi mà sống ở trong năm Giáp Thìn 2024, tốt xấu ra sao nha. Chúng ta sẽ nói về bối mạng, bối thiên can địa chi. Nghĩa là sao? Có nghĩa là có rất nhiều cách bối, cách coi khác nhau về cái sự tốt xấu của những con người ở những độ tuổi nhất định nào đó. Trong đó chúng ta thấy một điều rằng ở một con người từ khi sinh ra đến khi mất đi, có những yếu tố bao giờ cũng gắn liền với họ mà không thể nào thay đổi được. Đó chính là mạng số, cung, thiên can, địa chi. Hay nói một cách rõ hơn, ví dụ như Giáp Tý, Giáp Thìn, từ khi sinh ra đến khi chết đi thì mạng Giáp Tý bao giờ cũng sẽ là mạng hải trùng kim, có nghĩa là vàng ở dưới nước. Nam thì mạng thuộc cung đồi, nữ mạng thì thuộc cung cấn. Vậy thì chúng ta đã tìm hiểu được mạng, cung. Còn thiên can địa chi là thế nào? Thiên can địa chi chúng ta sẽ xét ở chữ Giáp Tý. Thiên can là Giáp, địa chi là Tý. Đây là những yếu tố không bao giờ thay đổi trong một con người. Không thể nào là năm nay thì là mạng Giáp Tý sẽ là mạng hải trung kim, năm sau là đại hải thủy. Hoặc là không thể nào là Giáp Tý năm nay là nam mạng là thuộc cung đồi, năm sau nam mạng lại thuộc là cung cấn, hay nữ cũng vậy vân vân. Điều này không có, hoàn toàn không xảy ra. Đây là những yếu tố chính xác, khoa học và không bao giờ thay đổi. Cho nên khi chúng ta xét ở trong cái phần bối như thế này thì chúng ta sẽ dựa trên những yếu tố khách quan không thay đổi, hay nói một cách gọi là khoa học. Và chúng ta dựa vào yếu tố gọi là tiên thiên. Còn Giáp Thìn năm 2024, mạng Giáp Thìn đó là mạng phú đăng quả, có nghĩa là ngọn lửa của đèn dầu. Hay nói một cách ngắn gọn hơn, đó là mạng quả. Vậy người Giáp Tý là mạng kim mà sống trong năm Giáp Thìn mạng quả, nó thuộc hệ quả đó, thì tốt xấu ra sao? Chúng ta nên nhớ một điều như thế này. Giáp Thìn là năm Giáp Thìn thì trong một năm nó sẽ có 12 tháng. Và đương nhiên chúng ta sẽ nói về từ tháng 1 nhé, 2, 3, 4, 5 cho đến tháng 12. Và chúng ta nên nhớ một điều rằng trong một năm nó sẽ có những tháng tốt và những tháng bình thường, những tháng xấu. Chứ không phải trong một năm lúc nào cũng tốt hoặc lúc nào cũng xấu. Và bài viết này sẽ đi sâu vào tìm hiểu từng tháng cụ thể trong năm Giáp Thìn để xem mạng Giáp Tý nó tốt xấu ra sao nha. Người mạng Giáp Tý trong năm Giáp Thìn, bối mạng, bối thiên can địa chi. Tháng 1 Bính Dần, lư trung quả, lửa trong lò. Nghĩa là trong tháng Bính Dần đó là tháng quả nha. Thì mạng Giáp Tý 1984, ở đây chúng ta nói là nói đến cả nam và nữ. Nghĩa là ai mạng Giáp Tý
thì chúng ta đều nói hết. Chỉ khi nào chúng ta cưới vợ, gả chồng hoặc là xây nhà cất nhà thì chúng ta mới xét nam mạng Giáp Tý và nữ mạng Giáp Tý nó khác nhau nha. Còn này cuộc sống thì nam nữ giống nhau, ai nam nữ gì mà chỉ cần Giáp Tý là được hết. Thì Giáp Tý và tháng Bính Dần xét ở góc độ đó là thiên can, địa chi và mạng. Thiên can là con đường tài lộc của mình, địa chi là nói vấn đề xung khắc. Chúng ta nên nhớ nha, thiên can là về tài lộc, nghĩa là trong tháng đó tốt xấu ra sao, hên xui, hao tiền tốn của hay là được tài lộc đó. Còn địa chi xung khắc là tốt xấu, về vấn đề là có cự nữ, có vui vẻ không. Thì Giáp Tý về thiên can là chúng ta xét ở chữ Giáp, còn Bính Dần thiên can chúng ta sẽ xét ở chữ Bính, mà Giáp Bính là bình thường. Địa chi xung khắc thì địa chi là Giáp Tý xét ở chữ Tý, Bính Dần xét ở chữ Dần, mà Tý là Chuột, Dần là Cọp. Chúng ta thấy nếu như đem hai con này đấu đầu trực tiếp với nhau thì đương nhiên con Cọp nó sẽ ăn con Chuột. Đó là theo lý thuyết. Còn thực tế chúng ta sẽ xét Chuột thì thường là chuột ở nhà, chuột ngoài trồng, còn Cọp là trên rừng rú. Cho nên hai con này thường sẽ ít gặp nhau, cho nên có thể nói là bình thường. Còn nếu như gặp trực tiếp nhau thì đương nhiên Cọp sẽ ăn chuột rồi, Cọp sẽ rượt chuột. Cho nên mình cũng sẽ tránh cái ngày nào mà là ngày Dần, hạn chế chút định, nó sẽ tốt hơn. Ngày Dần tháng Dần thì nó hơi mệt nha. Còn ngoài ra thì bình thường. Về mạng, Giáp Tý mạng Kim, Bính Dần mạng Hỏa, Hỏa khắc Kim. Chúng ta thấy Hỏa khắc Kim thì đương nhiên là cái tháng này thì Giáp Tý nó không tốt. Nhưng chúng ta nên nhớ một điều rằng Hỏa khắc Kim, nhưng vàng thật thì không có sợ lửa đâu. Mà lửa này là lửa trong lò. Chỉ khi nào chúng ta lấy vàng á, chúng ta để vàng nó vô lò á, thì đương nhiên vàng này nó mới bị đốt. Còn nếu bình thường thì kim này là hải trung kim, là vàng ở dưới biển, thì lửa trong lò làm sao đốt được vàng dưới biển. Cho nên quả này nó cũng gọi là cũng bình thường nha. Khi nào trực tiếp thì chúng ta mới khó khăn chút. Nghĩa là khi nào rơi vào thử thách cùng cực thì chúng ta mới chịu cái nguy khốn, mệt mỏi vất vả. Còn bình thường thì không sao. Người mạng Giáp Tý trong năm Giáp Thìn. Tháng 2 Đinh Mão, Lư Trung Hỏa, lửa trong lò. Chúng ta quan sát, lắng nghe, chúng ta sẽ phát hiện một điều rằng trong 12 con giáp, nó sẽ đi theo từng cặp cùng một mạng với nhau. Có nghĩa là Tý Sửu sẽ cùng một mạng, Dần Mẹo sẽ cùng một mạng, Thìn Tỵ cùng một mạng, Ngọ Mùi cùng một mạng, Thân Dậu cùng một mạng, Tức Hợi cùng một mạng. Cũng như Bính Dần và Đinh Mão là cùng một mạng, đó là mạng Lư Trung Hỏa, nghĩa là cùng mạng hỏa. Nhưng thiên can địa chi khác nhau thì số phận của tổ Giáp Tý ở trong mỗi tháng sẽ khác nhau, thì sự hên xui tài lộc sẽ khác nhau. Cho nên mình mới đi xét khác vậy thiên can địa chi. Chúng ta sẽ thấy như thế này. Về mặt thiên can tài lộc, Giáp Tý thì vẫn là chữ Giáp, Đinh Mão là chữ Đinh. Lưu ý một điều quan trọng, Giáp nó bị đinh cho nên hao. Tuổi Giáp Tý lưu ý cực kỳ quan trọng. Tuổi Giáp Tý sẽ không bao giờ được làm ăn hùng hạp, ý y
trong tháng mà có chữ đinh, trong ngày có chữ đinh, hai đối với người có chữ đinh, nó sẽ không tốt. Bởi vì đinh nó sẽ hút tài lộc của chữ giáp. Có nghĩa là làm nhiều mà ăn không có bao nhiêu, bị hút hết. Giống như là chúng ta đổ nước mà vô cát chứ, đổ bao nhiêu thì nó hút hết bao nhiêu, nó sẽ không tốt, gọi là hao tài tốn của. Thứ hai, về địa chi xung khắc, Giáp Tý là chữ Tý, Đinh Mão là chữ Mão, Tý là chuột, Mão là mèo, mèo ăn chuột. Đây là một chuyện rất bình thường. Chuyện thứ hai, Tý Mão nó gọi là khắc hình hại. Khắc hình hại là sao? Có nghĩa là trong tháng đó, trong cái năm đó, mình dễ bị gặp công an làm hồ sơ sổ sách liên quan đến công an, dễ được công an ghé hỏi thăm. Nhưng mà nếu như những bạn nào mà đang là công an, hay là mình giao thiệp với công an nhiều, thì có thể là sẽ hạn chế được điều này. Còn thứ hai nữa là tam bắc đắc. Chúng ta có nhất bắc đắc, tứ hành xung đó là dần thân tỵ hợi, cái này nặng nhất. Còn nhị bắc đắc là thìn tức sửu mùi, cái này nhẹ. Còn tam bắc đắc là tý ngọ mẹo dậu. Tý ngọ mẹo dậu là tam bắc đắc, nó nhẹ nhất. Nghĩa là sao vậy? Có nghĩa là khi nào chúng ta hội tụ đủ Tý ngọ mẹo dậu thì mới xui, mới có sự cự cãi, tranh luận. Ở đây chúng ta cần phải làm rõ, Tý ngọ mẹo dậu không phải là 4 người ngồi chung một bàn, cũng có thể là như vậy, nhưng mà cũng có thể là mình tuổi Tý nè, mình nói chuyện với người tuổi Mẹo nè, là thấy xung khắc rồi. Thứ hai nữa, cái ngày này là ngày ngọ. Thứ tư là tháng này là tháng Dậu, nghĩa là ngày tháng năm. Còn cái người nữa, chỉ cần hội tụ đủ 4 thứ Tý ngọ mẹo dậu là đã tứ hành xung rồi. Không nhất thiết phải là 4 người, có thể là giờ mặc dù bản thân người Tý đi, mà ngay đi đâu đó làm việc gì đó mà ngay cái giờ Mẹo, mà cái ngày là ngày Ngọ, mà tháng là tháng Dậu, là coi như là giống như cho ta nhớ nha. Hoặc là trường hợp ngược lại, cụ thể trong tháng này thì tháng này là tháng Mão mà, tháng Mẹo mà, thì giờ cái người tuổi Tý mà đi ngay giờ Ngọ mà ngày Dậu tháng Mẹo thì đương nhiên nó sẽ bị khắc rất là nặng nha. Bởi vì cái tháng Mão đó, Mẹo là khắc hình hại, công an hồ sơ sổ sách là bu lắm, hạn chế đi sẽ tốt hơn. Tiếp theo là mạng Giáp Tý là mạng kim, còn Đinh Mão là cũng là mạng hỏa khắc kim, cũng là không tốt. Tuy nhiên cũng giống như là Bính Dần, thì lửa này là lửa trong lò, còn kim mà kim dưới biển thì hầu hết thì nó không có dính líu gì với nhau. Lửa mà nó xuống tới nước là tắt rồi. Có nghĩa là cái hỏa này, cái kim này á, nó nằm dưới nước, nó đừng có trồi lên, nó nằm dưới nước đi, thì hỏa này nó sẽ không làm được gì hết. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với tháng thứ 3, đó là tháng Mậu Thìn, đại lâm mộc, cây đại thọ, cây cổ thụ trên rừng. Chúng ta thấy như thế này, tháng Thìn, nhưng mà tháng Thìn này là tháng Mậu Thìn, còn năm Thìn mà lại là năm Giáp Thìn, cho nên tháng Mậu Thìn thì nó thuộc mộc, còn tháng Giáp Thìn thì nó thuộc hỏa, là như vậy. Chúng ta phải nên nhớ, không phải thìn nào cũng giống nhau hết. Chúng ta thấy về vấn đề thiên can tài lộc,
Giáp Giáp Tý là giáp, Mậu Thìn là mậu, mà giáp thì bị mậu nó phá. Phá nghĩa là tiền bạc là bị phá. Phá nó nhẹ hơn cái hao, hao nó nặng nhất. Còn phá này phá được bao nhiêu thì phá, cho nên là nó nhẹ hơn cái hao, nhưng mà vẫn không tốt. Về địa chi xung khắc thì Giáp Tý địa chi là Tý nhé, Mậu Thìn địa chi là Thìn, thì Tý Thìn là tốt, tam hợp, nghĩa là điều này rất là tốt. Tuy nhiên về mạng thì chúng ta thấy Giáp Tý là mạng kim, còn Mậu Thìn là mạng mộc. Thường thì chúng ta thấy là kim khắc mộc, đúng không nào? Tuy nhiên chúng ta cần phải nói rõ ở cái mạng này. Tại sao một số người nói ủa tháng này là mình kim khắc mộc mà lại mình hợp với tháng Thìn, tại sao là không tốt? Thì chúng ta nên nhớ một điều như thế này. Đúng là bình thường kim khắc mộc, nhưng chúng ta cần phải suy nghĩ. Kim ở đây là vàng dưới biển, còn mộc ở đây là đại lâm mộc ở trên rừng. Vàng dưới biển, còn cây trên rừng nó không có liên quan với nhau, không có khác được. Thứ hai, trên bình thường thì kim khắc mộc, nhưng chúng ta thấy nếu như bây giờ chúng ta lấy búa, lấy cưa, lấy dao, chúng ta chặt vào cái cây mà mới trồng có 1-2 năm, 1-2 tháng thì nó quá dễ dàng. Còn cây mà đại lâm mộc là cây cổ thụ rồi, thì chúng ta thấy không phải kim nào, dao nào, búa nào chặt vô nó cũng thắng được đâu nha. Có nghĩa là kim khắc mộc, nhưng trong trường hợp mộc nó khắc lại kim. Cũng như ở trên vàng thật thì không sợ lửa, còn đây cây cổ thụ mà lấy cái dao bình thường, cái búa bình thường chém vào thì cái búa cây dao nó bị mẻ đó. Mộc đây sẽ khắc lại kim nha. Cho nên vấn đề hậu thiên kim khắc mộc, còn về vấn đề tiên thiên thì mộc khắc lại kim nhé. Tiếp theo đó là chúng ta nói về tháng Tư Kỷ Tỵ. Kỷ Tỵ nó cũng giống như Mậu Thìn, cũng là đại lâm mộc, có nghĩa là cây đại thọ, cây cổ thụ trên rừng. Về thiên can tài lộc, Giáp với Kỷ nó hợp nhau tốt. Hợp là tốt rồi, hợp là hợp ấy, là tốt. Địa chi xung khắc Tý Tỵ. Tý là chuột, Tỵ là rắn, mà chuột thì cắn con rắn, cho nên điều này không tốt. Về mạng kim mộc thì kim khắc mộc, nhưng mà giống như bên Mậu Thìn mình nói rồi, trong một số trường hợp thì mộc khắc lại kim. Nhưng xét ở mức độ bình thường thì trong tháng này có tốt có xấu, cho nên ở mức độ vẫn là trung bình. Tháng 5 canh ngọ, lộ bàn thổ, có nghĩa là đất ven đường, ven biển. Về thiên can, Giáp với Canh không tốt, nó bị xung khắc. Về địa chi, Tý Ngọ nó thuộc tứ hành xung, tam bắc đất, giống như mèo. Khi nào hội tụ đủ bốn con Tý Ngọ mèo dậu thì sẽ bị tam bắc đất, có nghĩa là cự cãi nhau quyết liệt lắm. Nhưng mà Tý với Ngọ thì đương nhiên nó sẽ nhẹ nhàng hơn là Tý với Mẹo nha. Tý với Mẹo với Mão thì Mão
và Tý nó gặp nhau gọi là khắc hình hại thì nó nặng nề lắm. Còn ở Ngọ thì nó nhẹ nhàng hơn, nghĩa là Tý Ngọ thì bình thường, khi nào Tý Ngọ Mẹo Dậu thì nó mới bị khắc. Tý Ngọ Mẹo Dậu, mạng kim với thổ, thổ sinh kim tốt. Có nghĩa là chúng ta hình dung giống như thổ, mạng thổ là mẹ, còn kim là con. Mẹ thì nó nuôi con là chuyện bình thường. Gặp tháng này thì kim sẽ thoải mái hơn, về mạng của mình rất là thoải mái vui vẻ lắm. Người mạng Giáp Tý trong năm Giáp Thìn, tháng 6 của Giáp Thìn, tháng Tân Mùi, cũng là lộ bằng thổ đắc gian đường đi gian biển. Giáp Tý, Tân Mùi. Đây là một tháng tài lộc của Giáp Tý nha. Về thiên can thì Giáp Tân, Tân sẽ sanh Giáp, tài lộc của Giáp. Có nghĩa là khi chúng ta làm ăn, buôn bán thì chúng ta hãy nhớ hai điều quan trọng. Thứ nhất, tránh xa năm tháng, tránh xa người có chữ đinh, và nên gần, nên hợp tác với người có chữ Tân. Đinh sẽ là hao tài tốn của, còn Tân sẽ là tháng tài lộc, sinh ra tài của cho người Giáp Tý. Tháng này là làm chơi mà ăn thiệt đó, còn tháng Đinh là làm thiệt mà ăn chơi đó. Về địa chi xung khắc Tý Mùi, Tý Mùi cũng là không tốt, khắc hình hại. Chúng ta nên nhớ, trong 12 con giáp có một số con mà nó bị khắc hình hại đến 2 con này. Ví dụ như Tý, Tý khắc hình hại với Mèo, Mão và Mùi. Khắc hình hại có nghĩa là chúng ta sẽ gặp công an, hồ sơ sổ sách liên quan với nhà nước, công an, sổ sách rất là nhiều, cho nên hạn chế. Về mạng, kim sinh thổ. Về mạng là thổ sinh kim, thổ sinh kim thì tốt. Có nghĩa là trong tháng này về mặt thiên can và mạng thì rất là tốt. Chỉ địa chi là khắc hình hại đó. Chúng ta cứ mạnh dạn phát triển buôn bán trong cái trường hợp này. Biết đâu tháng này chúng ta có rất nhiều tiền và chúng ta nên đẩy mạnh vào. Trong một năm Giáp Thìn này chỉ có tháng này là tháng mà tiền bạc nhiều nhất. Có thể là chúng ta làm ăn buôn bán gì đó mà cần phải nhờ đến công an ký biên bản, ký hồ sơ sổ sách cho mình làm ăn. Nó gặp công an nhưng mà chưa chắc gì là xui. Bây giờ là tháng tài lộc mà, tiền vô thì nhiều mà tiền ra thì ít. Cái mạng lại được là cái tháng này nó bảo hộ, bảo vệ, thì cái xui nếu như có cũng ít, mà hầu hết sẽ là vui vẻ, hạnh phúc, tiền bạc nhiều. Và muốn nhiều hơn nữa thì các bạn nên nhớ trong cái tháng Tân Mùi này nên chọn cái ngày nào mà là ngày Tân, chúng ta ấy mạnh vào thì nó sẽ tài lộc gấp đôi hơn nha. Tiếp theo đó là tháng con khỉ nha. Cái hình khỉ rất dễ thương nha. Tháng 7 Nhâm Thân, kiếm phong kim. Kiếm phong kim có nghĩa là vàng ở trong cây kiếm, vàng ở trong cây kiếm. Có nghĩa là không phải là cây kiếm bằng vàng, mà cây vàng nó chỉ nằm ở trong cây kiếm thôi, một phần trong cây kiếm. Về thiên can tài lộc, Giáp với Nhâm là bình thường. Về địa chi Tý Thân tốt, nó thuộc tam hợp. Mạng thì kim tốt. Trước năm 2000 thì lưỡng kim thì khuyết, có nghĩa là hai kim mà đụng nhau thì nó sẽ bị về đây chày chùa, nó sẽ bị mất giá trị chút định, hao chút xíu vàng bạc. Nhưng từ năm 2000 trở đi thì nó là vượng nha, lưỡng kim thì vượng, nghĩa là kim với kim thì sẽ ra nó giàu hơn. Nhưng mà nếu như nói về tháng này mà tốt hơn tháng Tân Mùi hay không
thì xin khẳng định luôn không. Cái mạng nó tốt, cái địa chi nó tốt, nhưng mà thiên can tài lộc thì nó chỉ ở mức bình thường. Còn tăng mùi thì nó là tháng tăng mà, cho nên nó sẽ tài lộc nhiều hơn rất nhiều. Địa chi nó chỉ là cái phần để xem coi mình có cự cãi hay vui vẻ trong cái tháng đó không. Còn tài lộc phải tập trung ở thiên can nhé, chúng ta nhớ. Còn mạng là vấn đề đi đường, có sức khỏe như thế nào mình thôi. Còn tài lộc là phải tập trung vào thiên can. Tiếp theo là tháng con gà, kiếm phong kim, vàng trong cây kiếm. Thì thiên can giáp với quý bình thường, địa chi Tý Dậu tứ hành xung, nhưng mà cũng mức bình thường. Tại sao vậy? Tại khi nào phải hội tụ đủ 4 con Tý, Ngọ, Mẹo, Dậu thì nó mới gọi là tứ hành xung, còn bình thường là không. Chúng ta nên nhớ trong tứ hành xung nó chia như thế này: Tý Dậu bình thường, Tý Ngọ bình thường, chỉ có Tý Mẹo là khắc. Và khi nào hội tụ đủ Tý Ngọ Mẹo Dậu mới khắc. Còn Tý Ngọ Mẹo là khắc để có con mèo chẳng. Tý Ngọ Dậu thì bình thường. Mạng này kim với kim tốt. Tuất tháng 9 giáp Tuất, sơn đầu hỏa, lửa trên núi, núi lửa. Lửa trên núi là một chuyện, núi lửa thì núi lửa có thể là trên núi hoặc là ở dưới biển nha, đều có núi lửa hết. Ở trên mặt biển cũng. Thiên can tài lộc, giáp giáp bình thường, địa chi xung khắc, Tý Tuất bình thường. Thường thì chó mèo hoặc là mèo chuột, còn con chuột với con chó thì hầu hết là bình thường. Đương nhiên là trong một số trường hợp là gặp chó săn thì nó khác nha. Nghĩa là tháng chó, tháng Tuất mà gặp ngày Tuất thì hơi mệt. Cái đó là nó chó dữ đó. Còn bình thường thì lướt nhẹ nhàng qua. Mạng thì giáp Tý là mạng hỏa, mạng kim, còn giáp Tuất là mạng hỏa, kim khắc hỏa. Cái này là chết thật. Thằng lư trung quả có đinh mẹo, bính dần thì nó là lư trung quả, lửa trong lò thì nó đỡ nha. Còn quả mà sơn đầu quả này là mệt thật đó, núi lửa mà. Nhưng mà chúng ta phải xét như thế này: núi lửa có ra là lửa trên núi, hoặc là lửa mà ở trên mặt biển, cái núi trên mặt biển. Thì nếu như lửa trên núi là rất là bình thường, không liên quan, bởi vì vàng ở dưới biển thì không sao. Nhưng mà lửa mà ở trên mặt biển đó thì nó phun trào ra, thì kim ở vàng ở dưới nước thì cũng không sao, nó cũng ít ảnh hưởng đi. Nhưng mà khi mà kim mà trồi lên trên mặt biển thì sẽ có chuyện nhé. Nghĩa là sao? Nghĩa là nếu trong tháng này mà mình thể hiện quá, đầu tư quá, tập trung quá, hao danh quá, nổi trội quá thì sẽ bị diêm dập. Còn bình thường thì không sao nha. Nên cuộc sống bình. Người giáp Tý trong năm Giáp Thìn, tháng 10 Ất Hợi, sơn đầu hỏa, lửa trên núi, núi lửa. Về thiên can, giáp Ất bình thường, địa chi Tý Hợi bình thường, mạng kim hỏa không tốt, hỏa khắc kim. Thì giáp Tý Ất Hợi nó cũng giống như là giáp Tý và Mậu và giáp Tức. Tuy nhiên giáp Tý Ất Hợi nó nhẹ nhàng hơn, bởi vì dù sao chăng nữa thì Tý với Hợi nó cũng không có kỵ. Còn Tý với Tức thì chó cắn chuột, nó vẫn có nhiều đi bắt lợi hơn. Tháng 11 Bính Tý, giáng hạ thủy, mưa phùn sương mù, cũng là chuột, cũng là Tý, nhưng giáp Tý và Bính Tý nó khác nhau. Giáp Tý thì mạng là mạng kim, hải trùng kim, còn Bính Tý thì mạng sẽ là mạng thủy. Thì về giáp, về thiên can tài lộc, giáp Bính bình thường, địa chi Tý Tý bình thường, mạng kim thủy không tốt, kim
xanh thủy. Ở mạng thì ta nên chọn mạng thổ, thổ sinh kim thì cái người mạng kim sẽ có lợi. Còn kim sinh thủy thì kim sinh thủy thì nó hao, nghĩa là cái người mạng kim sẽ nuôi người mạng thủy thì nó hao. Có bao nhiêu là giống như tiền mà để trong túi mà nó lúc nào cũng hao ra, phải chi ra, phải lo lắng cho cái người mạng thủy. Có nghĩa là trong cái tháng này mình sẽ xài nhiều hơn. Nó khác với đinh nha. Về tài lộc, cái mạng nó sẽ nhẹ hơn cái đinh. Về mặt tài lộc, cái mạng sẽ nhẹ hơn cái thiên can. Mạng ngày kim sinh thủy nghĩa là mình làm chủ được vấn đề đó. Những đồng tiền mình bỏ ra nó nhiều thiệt, nhưng mà mình quyết định, mình thấy đồng ý. Còn về thiên can, giáp nó bị đinh hao thì vấn đề hao đó mình đồng ý hay không đồng ý thì vẫn phải hao, và hao rất là nặng. Còn cái mạng thì mình lớn mạng hơn, mình quyết định được vấn đề đó. Về đinh sửu, giáng hào thủy, mương phùn, sương mù, cũng giống như là binh tý. Chúng ta nên nhìn thấy kỹ. Ở thiên can, giáp đinh, giáp bị đinh nó hao. Cái trường hợp này nó giống cái trường hợp của đinh mẹo, đinh mão. Nhưng đinh mão thì giáp tý nó vừa bị hao mà vừa bị khắc, vừa bị đốt, vừa bị khắc hình luôn. Còn đinh sửu thì nó nhẹ nhàng hơn. Nó vẫn bị, cái giáp tý này cũng vẫn bị đinh sửu hút, vẫn bị hao tài tốn của cho thằng đinh sửu này. Và về cái mạng thì kim sinh thủy là cái người mạng, cái tháng đất sắp sửu này nó hút, vừa hút tài lộc thiên can mà vừa cái mạng của mình vừa bị hao. Nghĩa là tất cả trong ngoài mọi thứ đều bị hao. Nó hao nặng hơn rất là nhiều. Nhưng mà vấn đề xui xẻo thì nó ít hơn. Bởi vì mình mạng kim sinh thủy là cái mạng mình lớn hơn. Trong tháng này mạng mình lớn hơn thì mạng mình ít bị hơn. Còn đinh mão, cái mạng mình là mạng kim bị quả đốt thì cái mạng quả lớn hơn mạng kim, cho nên là mình vừa bị hao tài tốn của mà mình còn vừa bị xui xẻo bực dọc. Còn cái tháng đinh sửu này hao tài tốn của nhiều hơn đinh mão luôn, nhưng mà cái mạng mình vẫn lớn hơn, vẫn bình an hơn. Còn địa chi thì xung khắc thì tý sửu thì nó tốt nhị hợp. Dù sao chăng nữa thì cái địa chi của thằng đinh sửu nó đỡ hơn đinh mão. Đinh mão thì thiên can địa chi là khắc hết, mạng khắc luôn. Còn đinh sửu còn được địa chi là nhị hợp, vẫn còn có thể là bình an. Thì vừa rồi chúng ta đã tìm hiểu xong tuổi Giáp Tý gặp năm Giáp Thìn tốt xấu ra sao. Chúng thấy là trong năm Giáp Thìn nó có đến 12 tháng. Mỗi tháng nó đều có những cái tốt xấu khác nhau. Tuy nhiên chúng ta là tuổi Giáp Tý thì nên tránh làm ăn, kết bạn, kết bè, tụ tập với những người có chữ đinh về thiên can. Đinh mẹo, đinh mùi, đinh sửu, đinh dậu. Còn về vấn đề đinh tỵ và đinh hợi thì tương đối được hơn. Bởi vì mặc dù đinh tỵ và đinh hợi nó đều là đinh, nó đều có chữ đinh thiên can, nhưng mà chúng ta nhớ đinh tỵ đinh hợi thì nó là mạng thổ, thì thổ sinh kim, thì cái mạng của mình trong cái năm đó, trong cái tháng đó nó vẫn được bình an. Con người quan trọng nhất là cái mạng mà. Tiền tài, địa vị, vui buồn có thể là qua đi, nhưng cái quan trọng nhất là cái mạng. Cái mạng mà không còn thì không còn gì nữa. Cho nên chúng ta phải xét. Và một điều quan trọng, ở mỗi mục đích khác nhau thì cách xem nó sẽ khác nhau. Nghĩa là sao? Nếu như bạn muốn xem về vấn đề, coi về vấn đề tài lộc thì chọn những tuổi nào phù hợp. Coi về vấn đề làm ăn, về vấn đề hòa hợp bạn bè thì coi tháng nào là hợp. Còn sống đời, sống kiếp
thì nên chui cái mạng nhiều hơn nhé các bạn. Mọi thắc mắc các bạn hãy bình luận ở dưới, mình sẽ giải đáp từng phần một. Thân ái kính chào nhé.